những ngày cuối cùng của năm 2025 và thời khắc bước sang năm 2026, làng game thế giới không chứng kiến quá nhiều bom tấn bất ngờ nhưng lại âm thầm hé lộ những nước đi cực kỳ quan trọng cho cả năm tới. Đây là khoảng thời gian các nhà phát hành chốt lịch, các studio khóa dự án và ngành game bắt đầu định hình rõ ràng bức tranh của năm 2026. Trong số tạp chí game tuần này, chúng ta sẽ cùng nhau dạo một vòng những tin game đáng chú ý nhất, nhìn vào câu chuyện của người làm game phía sau hậu trường, theo dõi cuộc chiến console đang âm ỉ, cập nhật tình hình esports đầu năm mới và cuối cùng là những tựa game mà bạn phải chơi ngay trong thời điểm này. Còn bây giờ, tạp chí game tuần này xin được bắt đầu. Dạo một vòng quanh game tuần này là thông tin lịch phát hành game năm 2026 đã chính thức được các trang tin lớn tổng hợp và công bố. Trong khoảng từ ngày 29 đến 31 tháng 12, các trang như GameSpot và PC Gamer đã cập nhật danh sách game dự kiến ra mắt theo từng tháng trong năm 2026. Điểm đáng chú ý là mật độ game dày hơn hẳn so với các năm trước, cho thấy các nhà phát hành đang rất tự tin sau giai đoạn trì hoãn kéo dài nhiều năm. Không chỉ game AAA mà cả game AA và Indie cũng được lên lịch rõ ràng, giúp người chơi dễ dàng theo dõi và chuẩn bị. Dù không có trailer mới trong dịp cuối năm, nhưng theo các báo cáo tổng hợp chính thống, Rockstar Games vẫn giữ nguyên lịch phát hành GTA 6 vào ngày 19 tháng 11 năm 2026. Việc không rời lịch, không úp mở thêm, cho thấy Rockstar đang đi đúng tiến độ và rất cẩn trọng trong chiến lược truyền thông. GTA 6 hiện được giới truyền thông quốc tế xem là tựa game có sức ảnh hưởng lớn nhất thập kỷ này, không chỉ với game thủ mà với toàn bộ ngành giải trí. Chỉ riêng việc GTA 6 giữ lịch cũng đủ để nhiều nhà phát hành khác né thời điểm cuối năm 2026 rồi. Trong những ngày cuối cùng của năm 2025, các bảng xếp hạng game được mong đợi nhất năm 2026 đã liên tiếp được các tạp chí game lớn trên thế giới đăng tải. Bạn có thể nghĩ rằng bảng xếp hạng chỉ là bảng xếp hạng mà thôi. Nhưng thực tế, chúng phản ánh một cách khá chính xác kỳ vọng của cộng đồng game thủ, giá trị thương hiệu của từng tựa game và cả triển vọng doanh số cũng như ảnh hưởng văn hóa. Khi cùng lúc nhiều trang uy tín thống nhất một số tên tuổi, tức là những game này có tiếng vang rộng, không chỉ riêng fan một hệ máy hay dòng game nhất định. Vậy những cái tên nào đang được nhắc nhiều nhất trong danh sách này? Cùng mình điểm qua một vài tựa game nhé. Cái tên xuất hiện với tần suất cao nhất trong các bảng xếp hạng chính là Kane. Kane là một game indie nhưng lại được đặt cạnh những bom tấn AAA trong các danh sách uy tín. Game không có súng, không có quái vật để bắn mà đặt người chơi vào vai một nhà leo núi, đối đầu trực tiếp với thiên nhiên, độ cao và sự mệt mỏi. Điều khiến Kane được đánh giá cao là vì nó đại diện cho một xu hướng rất rõ của năm 2026. Game tập trung vào trải nghiệm cảm xúc và kỹ năng thật sự của người chơi thay vì chỉ tạo ra những màn ăn liền. Việc một game như Kane liên tục đứng top cho thấy cộng đồng và giới chuyên môn đang tìm kiếm những trải nghiệm mới, không lặp lại công thức cũ. Bên cạnh các gương mặt mới, những thương hiệu lâu đời vẫn giữ được sức hút mạnh mẽ. Tiêu biểu là Resident Evil Requiem. Resident Evil Requiem xuất hiện trong hầu hết các danh sách game đáng mong đợi 2026 nhờ việc Capcom tiếp tục phát triển dòng game theo hướng vừa kinh dị, vừa điện ảnh, vừa hiện đại. Theo thành công của các phần remake và Resident Evil Village, cộng đồng đang rất kỳ vọng Capcom sẽ tiếp tục duy trì phong độ này. Sự xuất hiện dày đặc của Resident Evil Requiem cho thấy người chơi vẫn rất yêu thích tựa game này, miễn là chúng được làm mới đúng cách. Một cái tên khác xuất hiện với tần suất cao và gây nhiều tò mò nhất chính là Pokémon Pokopia. Pokémon Pokopia không phải một game Pokémon truyền thống, không tập trung vào chiến đấu, không xoay quanh Gym hay là Aliphault mà đi theo hướng xây dựng, sáng tạo, thư giãn, nơi người chơi tương tác với thế giới Pokémon theo cách nhẹ nhàng hơn. Việc Pokémon Pokopia liên tục được nhắc đến cho thấy Nintendo đang thử nghiệm những hướng đi mới và cộng đồng cũng sẵn sàng đón nhận một Pokémon khác biệt. Tiếp theo là 007 First Light, tựa game James Bond mới được nhắc đến rất nhiều trong các bảng xếp hạng. 007 First Light không chỉ được mong đợi vì cái tên James Bond mà vì cách tiếp cận origin story kể lại những năm đầu sự nghiệp của điệp viên 007. Cộng đồng kỳ vọng đây sẽ là một game hành động, lén lút, kể chuyện, mang đậm phong cách điện ảnh, tương tự như những gì các game Hitman từng làm được. Việc 007 First Light xuất hiện liên tục cho thấy người chơi đang rất khát những game hành động có chiều sâu cốt truyện. Và dĩ nhiên sẽ là thiếu sót lớn nếu không nhắc đến GTA 6. Điều thú vị là GTA 6 không cần trailer mới, không cần gameplay chi tiết nhưng vẫn xuất hiện trong gần như mọi danh sách game đáng mong đợi
Chỉ riêng cái tên GTA đã đủ để bảo chứng cho mức độ kỳ vọng. Điều này phản ánh sức ảnh hưởng khổng lồ của Rockstar và cho thấy GTA 6 vẫn đang được xem là cột mốc lớn của ngành game hiện đại. Nhìn tổng thể, các tựa game xuất hiện nhiều nhất trong các bảng xếp hạng 2026 có một điểm chung rất rõ. Chúng không chỉ là game đẹp mà là game có trải nghiệm khác biệt, cốt truyện hoặc cảm xúc mạnh và định hướng rõ ràng. Điều này cho thấy năm 2026 có thể sẽ là năm mà ngành game quay lại tập trung vào chất lượng trải nghiệm thay vì chỉ chạy theo quy mô và số lượng. Và đó cũng chính là lý do vì sao những cái tên này liên tục xuất hiện trong mọi bảng xếp hạng. Sau khi nhìn vào những tựa game được mong đợi nhất năm 2026, chúng ta hãy tạm rời khỏi màn hình người chơi để nhìn về phía những người đứng sau các tựa game đó. Giai đoạn cuối năm 2025 và đầu 2026 là một thời điểm rất đặc biệt với các nhà làm game. Không phải là lúc công bố bom tấn, mà là lúc chốt kế hoạch, khóa dự án và chuẩn bị cho những bước đi dài hơn. Nếu nhìn lại 2-3 năm gần đây, ngành game đã trải qua rất nhiều biến động, sa thải hàng loạt, dự án bị hủy, game bị trì hoãn liên tục. Tuy nhiên, bước sang cuối 2025, bức tranh này bắt đầu dịu lại. Việc hàng loạt game 2026 đã được lên lịch rõ ràng cho thấy các studio đang bước vào giai đoạn ổn định hóa sản xuất. Không còn công bố quá sớm, không còn hứa hẹn mơ hồ, mà chỉ công bố khi dự án đã đủ chắc chắn. Một điểm rất rõ trong các dự án 2026 là cách các nhà làm game thay đổi tư duy. Thay vì cố gắng làm game thật to, thật dài, thật nhiều tính năng, họ bắt đầu tập trung vào trải nghiệm cốt lõi. Điển hình là các game như Kane hay những dự án thiên về kể chuyện và cảm xúc. Điều này phản ánh áp lực rất lớn từ chính người chơi, game không chỉ cần đẹp mà cần đáng để dành thời gian. Và khi nói đến chơi ngay thôi, không nhất thiết là những bom tấn hoành tráng, mà là những trải nghiệm mang lại cảm giác chill, thư thái, rất hợp với thời điểm đầu năm mới. Thì mình muốn giới thiệu ngay với bạn một tựa indie cực thú vị, Chill and Real. Chill and Real là một game mô phỏng, câu cá nhàn rỗi được phát triển bởi Maru Studio, một studio indie sáng tạo với nhiều dự án mang phong cách nhẹ nhàng và đáng yêu. Trong Chill and Real, bạn sẽ điều khiển một chú cá sấu cần thủ dễ thương và tận hưởng cảm giác thư thái bên bờ nước trong khi câu cá, hoàn toàn phù hợp để chơi khi đang làm việc, học tập hoặc thư giãn. Game được thiết kế để chạy nhẹ ở góc màn hình như một bạn đồng hành yên bình mà không làm ảnh hưởng đến hiệu suất máy tính của bạn. Một số điểm thú vị của Chill and Real mà bạn sẽ thích: chế độ ít đồ thoải mái, xem chú cá sấu câu cá mà không cần cày cuốc liên tục. Hệ thống bắt hơn 50 loài cá khác nhau với các loại cần và mồi đa dạng. Đồ họa 2D rất dễ thương, animation mượt mà khiến từng khoảnh khắc trở nên thư giãn. Bản demo đã có sẵn để bạn trải nghiệm trước khi game ra mắt chính thức. Chill and Real dự kiến phát hành bản đầy đủ vào tháng 3 năm 2026, nhưng hiện tại demo miễn phí đã có trên Steam để bạn thử ngay. Nếu bạn đang tìm một tựa game thư giãn, nhẹ nhàng mà vẫn có chiều sâu để giết thời gian khi làm việc, thì đây là lựa chọn rất đáng thử. Và đó là tạp chí game tuần này, một tuần không quá ồn ào nhưng lại cực kỳ quan trọng với ngành game. Chúng ta đã đi một vòng quanh bức tranh toàn cảnh của năm 2026 từ những tựa game được mong đợi nhất, câu chuyện phía sau người làm game, cuộc chiến console đang âm thầm định hình tương lai, cho đến eSports và công nghệ phát triển game, và ở thời điểm hiện tại khi chưa cần vội vàng chạy theo bom tấn. Đôi khi một tựa game chill, nhẹ nhàng như Chill and Real lại chính là lựa chọn phù hợp nhất. Chơi chậm lại một chút, tận hưởng cảm giác thư giãn để sẵn sàng đón nhận một năm 2026 hứa hẹn rất bùng nổ. Nếu bạn thấy video hữu ích, đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ tạp chí game tuần sau nhé. Còn bây giờ, cảm ơn bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại bạn ở số tiếp theo.